Giờ mình sẽ móc đến hai cái nắm này, thì cái nắm to và cái nắm nhỏ. Mình sẽ hướng dẫn cho mọi người móc cái nắm to, và từ cái phần cây nắm to này mọi người có thể móc lại được một cây nắm nhỏ như thế này nha. Chúng ta sẽ sử dụng lên màu đỏ nè để móc phần đầu nắm. Thì mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật và móc vào đây là 6 mũi đơn. Một, 2, 3, 4, 5 và 6. Cái này mình sẽ kéo vòng tròn ma thuật lại. Rồi ở hàng móc đầu tiên này mình sẽ kết hàng vào cái chân móc đầu tiên này để mình kết thúc hàng móc. Rồi hàng móc thứ hai nè, mình sẽ móc ở chân móc đầu tiên này là một mũi đơn. Mọi người có thể đánh dấu cái mũi đầu tiên này lại. Rồi qua chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Mũi tăng sẽ gồm là 2 mũi đơn chung chân. Rồi từ đây thì mình sẽ lặp lại cái cụm móc này là một mũi đơn và một mũi tăng cho đến hết hàng này, thì mình sẽ có được là 9 chân mũi. Lúc này mình sẽ gỡ kim đánh dấu và mình móc mũi dời qua đây để kết hàng. Ở hàng móc thứ ba này mình sẽ móc 3 chân móc đầu tiên này, mình sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn. Rồi mình đánh dấu lại chân móc đầu tiên nè. Rồi mình là mũi đơn đầu tiên, mũi đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba. Sau đó chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục móc mỗi chân móc là một mũi đơn và móc 4 mũi đơn. Rồi, mình sẽ đếm 1, 2, 3, rồi 4. Rồi còn lại chân móc cuối cùng này mình sẽ móc vào đây là một mũi tăng. Đó. Lúc này mình gửi kim đánh dấu và mình sẽ kết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ ba này mọi người sẽ có là 11 chân mũi. Hàng móc thứ tư mình sẽ móc như sau. Ở chân đầu tiên mình sẽ móc mũi đơn. Ở chân tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn. Rồi mình đánh dấu lại. Rồi qua chân móc tiếp theo này mình sẽ móc một mũi tăng. Sau đó là mỗi chân móc là mình móc một mũi đơn và chúng ta sẽ móc 3 mũi đơn. 1, 2, 3. Rồi qua chân móc tiếp theo thì mình móc mũi tăng. Rồi mình lại móc là mỗi chân móc một mũi đơn và mình móc 3 mũi đơn. 1, 2 và 3. Rồi ở chân móc cuối cùng này mình sẽ móc mũi tăng. Và mình gỡ kim đánh dấu để mình kết hàng. Như vậy là mình đã móc xong phần đầu của nắm. Thì ở cái phần nắm này mình chỉ cần kéo len lên như thế này. Rồi sau đó là mình sẽ cắt cái len này đi. Rồi mình kéo cái đoạn len thừa này nè xuống phía dưới. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc phần thân nắm. Thì trước hết mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Mình sẽ móc phần thân nắm cho cây nắm lớn trước. Mình sẽ móc vào đây là 6 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Sau đó mình sẽ rút cái vòng tròn này lại. Rồi mình móc mũi dời qua cái đầu mũi đơn đầu tiên này. Rồi mình sẽ móc luôn hàng thứ hai. Hàng móc thứ hai. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi đơn. Rồi qua chân móc tiếp theo này mình sẽ móc mũi tăng.
Từ đây mọi người sẽ lặp lại cái cụm móc này là 2 mũi đơn và 1 mũi tăng cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ hai này mình sẽ có 8 chân mũi. Rồi sau đó là mình sẽ móc qua cái chân mũi đầu tiên này để kết hàng. Hàng móc thứ ba, chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây 1 mũi đơn. Chân móc thứ hai mình móc 1 mũi đơn. Và từ đây thì mỗi chân móc mình sẽ móc 1 mũi đơn cho đến hết hàng. Ở hàng móc thứ ba này mình cũng sẽ có là 8 chân mũi. Hàng móc thứ tư và hàng móc thứ năm mọi người sẽ lặp lại cách móc như hàng móc thứ ba. Có nghĩa là mỗi chân móc mình sẽ móc 1 mũi đơn, mình móc 8 mũi đơn. Rồi sau khi kết thúc hàng móc thứ năm chúng ta sẽ cắt len và chúng ta sẽ hoàn thành xong cái phần chân nắm. Thì sau khi mình móc xong hàng móc thứ năm rồi mình sẽ cắt len như thế này, và mình sẽ kéo cái đoạn len thừa này xuống phía dưới. Rồi lát nữa chúng ta sẽ dán nó vào như thế này nha. Ở phần thân của cây nấm nhỏ thì mình cũng tạo vòng tròn mã thuật và mình móc vào vòng tròn mã thuật là 6 mũi đơn. Thì từ hàng móc thứ hai cho đến hàng móc thứ tư mình sẽ lặp lại ở mỗi chân móc là 1 mũi đơn và chúng ta sẽ móc 6 mũi đơn. Sau khi kết thúc hàng móc thứ tư mọi người cũng cắt len và kéo len về phía sau giống như ở cái thân nắm của cây nấm lớn nha. Ở phần nắm nhỏ này chúng ta sẽ móc giống như cái phần nắm lớn và chúng ta chỉ móc từ hàng thứ nhất, thứ hai và đến thứ ba. Khi kết thúc hàng móc thứ ba thì chúng ta sẽ dừng lại và mình cắt len nha. Như thế này nè, mình đã móc xong hàng móc thứ ba rồi và mình cũng sẽ cắt len. Sau khi mà mình móc xong hai cái nắm này rồi thì mình sẽ dán bằng súng bắn keo. Bây giờ mình sẽ dùng màu len và xanh lá này để móc 3 chiếc lá với 3 size khác nhau ha. Đầu tiên mình sẽ móc chiếc lá to nhất. Thì mình sẽ móc một đoạn dây bính gồm có 8 mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lúc này mình sẽ quay lại từ chân thứ hai là chân này nha. Mình sẽ móc vào đây là 1 mũi đơn. Sau đó mỗi chân móc mình sẽ móc 1 mũi nửa kép và mình móc 5 mũi nửa kép. 1, 2, 3, 4 và 5. Lúc này mình sẽ còn lại chân móc cuối cùng này, mình sẽ móc vào đây là 1 mũi đơn. Rồi móc lên 1 bính. Rồi mình sẽ quay lại từ đầu mũi đơn này, mình móc vào đầu mũi đơn này 1 mũi dời. Nó sẽ tạo được một cái cục như thế này. Rồi đồng thời ở chân đó mình sẽ móc tiếp 1 mũi đơn. Rồi mình sẽ qua bên đây để mình móc đối xứng nè. Rồi vừa móc mình sẽ kẹp luôn sợi len thừa này vào. Mình sẽ đâm kim qua đây. Ở chỗ cái chân của mũi nửa kép đó mình tiếp tục móc mũi nửa kép. Và mình sẽ móc 5 mũi nửa kép. Mũi thứ hai, mũi thứ ba, 4 và 5. Lúc này mình còn lại một chân móc cuối cùng, mình sẽ móc vào đây là 1 mũi đơn và móc mũi dời để kết hàng. Thì mình sẽ móc vào đầu của mũi đơn đầu tiên nè.
móc vào đây một mũi dời ha. Đó. Thì mình sẽ kéo ra đoạn len một tí như thế này và mình cắt len. Rồi phần len thừa phía dưới này mình cũng cắt luôn. Là mình đã làm xong chiếc lá đầu tiên. Chúng ta sẽ tiếp tục móc chiếc lá thứ hai. Mình sẽ tạo một dây bính với 6 mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Mình sẽ quay lại từ chân thứ hai này, móc vào đây là một mũi dời. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi đơn. Chân kế bên mình sẽ móc mũi nửa kép. Rồi chân kế bên mình sẽ móc mũi đơn. Còn lại chân móc cuối cùng mình sẽ móc một mũi dời. Như vậy là mình kết thúc chiếc lá thứ hai và mình sẽ cắt len. Lúc này mình sẽ đưa kim qua và kéo cái đoạn len thừa này xuống. Đến chiếc lá thứ ba mình sẽ móc một đoạn dây bính với 8 mũi bính. Cũng quay lại từ chân thứ hai tính từ kim. Mình sẽ móc vào đây một mũi dời. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi đơn. Chân kế bên mình móc một mũi nửa kép. Rồi chân tiếp theo mình sẽ móc mũi kép đơn. Chân kế bên này mình móc mũi nửa kép. Tiếp tục chân kế bên mình sẽ móc mũi đơn. Và còn lại chân móc cuối cùng này mình sẽ móc mũi dời. Mình cũng kết thúc chiếc lá thứ ba. Mình cắt len, đưa kim vào để kéo cái đoạn len thừa xuống. Thì lúc này chúng ta đã có được 3 chiếc lá với 3 size khác nhau. Bây giờ mình móc bông hoa màu vàng ha. Mình sẽ sử dụng len này để làm bông hoa. Thì mình trước hết mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật với 4 mũi bính. Khi có được 4 mũi bính như thế này, mình sẽ quay xuống vòng tròn này, mình móc một mũi dời. Như vậy là mình tạo được một cánh hoa. Mình sẽ lặp lại cái cách móc vừa rồi. Mình móc lên 4 mũi bính. Sau đó xuống vòng tròn ma thuật móc một mũi dời. Rồi, được cánh hoa thứ hai. Mình sẽ lặp lại để tạo được một bông hoa có 5 cánh hoa. Rồi sau khi có được bông hoa với 5 cánh hoa rồi, mình sẽ kéo len ra một tí và mình cắt len. Đó, lúc này bông hoa của mình nó sẽ như thế này ha.